Rồi, xin chào mọi người. Hôm nay mình lên cái clip này để hướng dẫn mọi người biết về cách cái khuôn stem Gbus với stem thường này nè. Cái này nè, mình gọi là stem thường nha. Còn này là Gbus. Gbus là sao? Gbus này á là mình để cái chân tim vô này nè. Đó, áp ngay cái ngàm, đây có cái ngàm nè, cái ngàm tròn nè. Anh em thấy không? Đây có cái ngàm tròn nè, trên cái khuôn master này cũng có cái ngàm tròn nè. Đó, ba góc còn lại đều là vuông góc hết, chỉ có cái góc này là tròn thôi để mình nhận biết. Đó, mình để lúc mà mình đổ cái keo vô xong rồi đó, mình ốp vô thế này. Đó, rồi vô ngàm vô cạnh hết rồi đó. Rồi vậy thôi, mình không sợ lệch chân tim hay gì trơn á. Đây nó ngay giữa luôn nè, anh em thấy không? Đó. Còn cái này là stem thường nha. Stem thường thì sao? Thì thường thì mình không có ngàm gì hết trơn á. Mình phải dùng mắt mình canh sao cho bốn góc bốn cạnh nó thì nó không có, đừng có xéo. Đây nè, anh em thấy không? Đó, đừng có xéo. Nếu mà nó xéo ra làm gì á thì mình làm cái cáp ra thì nó sẽ bị lệch chân tim. Mình gắn vô cái bàn phím á, nó nhìn nó kỳ lắm, và thậm chí là bắn không được là luôn, nó bị cấn. Cái mình nói tới ưu điểm nhược điểm của từng loại nha. Cái này ưu điểm nó trước đi. Ưu điểm của nó là mình để vô mình không cần dùng mắt canh gì đâu, ngay ngàm mình để ấn xuống thôi. Đó, vậy thôi. Còn cái nhược điểm của nó thì giá thành nó cao hơn. Rồi thêm cái ưu điểm nữa là nó lúc mà nó khuôn nè, cái khuôn nó bị mới hay mờ hay là cũ gì á, mình xài cũng được nha, mình đâu có canh bằng mắt đâu. Còn cái thằng này nếu mà khuôn nó stem nó bị cũ á, nó sẽ bị mờ nữa nè, nó không có độ trong nữa, cho nên mình không thấy được cái khuôn master để mà mình canh. Đó, cho nên mỗi lần mình bán cho khách á, là mình kèm hai cái stem nè. Stem này mờ đi thì mình dùng cái stem khác. Đó, stem mới để mình nhìn để nhìn nó xuyên thấu qua nè, trong suốt xuyên thấu qua nè, cho nên mình có thể canh ngay được. Còn cái mờ này là canh này dễ bị xéo lắm đó nha. Đó, bởi vì mình bán khuôn cho khách á, đối với stem thường mình sẽ cho hai cái khuôn chân tim này nè để khách thay ha. Xài hết đến mà hai khuôn đều mờ đó thì khuôn master này cũng bắt đầu mờ theo luôn. Đó là xong cái khuôn này luôn là vừa. Rồi thì đây mình hướng dẫn cho anh em là cách phân biệt stem thường với stem Gbus rồi đó. Anh em có thắc mắc gì cứ comment bên dưới nha. Rồi, cảm ơn anh em.